Trong dòng chảy cuộc sống hiện đại, sự khéo léo trong cách đối nhân xử thế không chỉ giúp chúng ta tạo dựng các mối quan hệ bền chặt mà còn mang lại niềm vui và sự tôn trọng từ những người xung quanh. Có bao giờ bạn tự hỏi, làm thế nào để trở thành một người mà ai gặp cũng quý mến? Hôm nay, hãy cùng chúng tôi khám phá 5 cách đối nhân xử thế, những bài học vừa gần gũi vừa sâu sắc, được minh họa qua những câu chuyện cổ nhân đầy ý nghĩa. Và đặc biệt, mỗi cách ứng xử không chỉ là một hành động, mà còn là nghệ thuật sống đọng lại trong trái tim mọi người. Chào mừng các bạn đã đến với kênh Pháp Tuệ Nhân Sinh, nơi chia sẻ những bài học giá trị giúp chúng ta sống tốt hơn, hiểu biết hơn và hạnh phúc hơn. 1. Học cách khen ngợi người khác từ những điều nhỏ nhặt. Khen ngợi là một nghệ thuật và cũng là một cách giao tiếp vô cùng hiệu quả để xây dựng mối quan hệ tích cực. Tuy nhiên, không phải ai cũng biết cách khen sao cho đúng. Một lời khen thực sự giá trị phải xuất phát từ sự chân thành và chú ý đến những chi tiết nhỏ nhặt mà đôi khi người khác không nhận ra. Những lời khen ấy không chỉ là nguồn động lực mà còn giúp lan tỏa niềm vui và cảm giác được trân trọng. Hãy cùng quay về thời Xuân Thu trong lịch sử Trung Hoa, khi Khổng Tử, một trong những nhà tư tưởng lớn nhất, còn đang chu du các nước để truyền bá triết lý nhân sinh. Trong số những học trò của ông, Tử Cống là người rất thông minh, có tài hùng biện, nhưng cũng thường tự ti về khả năng của mình. Một ngày nọ, Tử Cống được mời đến diễn thuyết trước các quan chức trong triều đình nước Lỗ. Ông đã chuẩn bị rất kỹ lưỡng, nhưng sau buổi nói chuyện, Tử Cống quay về với tâm trạng lo lắng. Ông tự vấn rằng liệu bài nói của mình có thuyết phục hay không, và liệu những người nghe có thật sự hiểu điều ông muốn truyền tải. Khổng Tử, với ánh mắt đầy từ bi và sự thấu hiểu, đã gọi Tử Cống đến bên và nói: "Ta đã nghe những điều con trình bày hôm nay, con đã làm rất tốt. Cách con dẫn dắt vấn đề rõ ràng, lời nói đầy tự tin và mạch lạc. Đặc biệt, con đã khéo léo sử dụng dẫn chứng thực tế để minh họa, khiến người nghe dễ dàng hiểu và bị thuyết phục. Họ không chỉ nghe mà còn thấy nể phục con." Tử Cống nghe xong, gương mặt như sáng bừng lên. Ông cảm thấy được công nhận và nhận ra rằng những nỗ lực của mình không hề vô nghĩa. Từ đó, Tử Cống càng chăm chỉ học tập và rèn luyện hơn, ngày càng hoàn thiện bản thân. Khổng Tử không chỉ đưa ra lời khen chung chung, mà ông đi sâu vào từng chi tiết, cụ thể hóa những điểm mạnh của Tử Cống. Chính điều đó đã làm lời khen trở nên đặc biệt, giúp Tử Cống nhận ra giá trị của mình và không ngừng cố gắng. Từ câu chuyện của Khổng Tử và Tử Cống, chúng ta có thể rút ra một bài học quan trọng: khen ngợi không phải là hành động tùy tiện mà cần có sự chú ý, sự thật lòng và tinh tế. Một lời khen chân thành không chỉ giúp người khác cảm thấy được tôn trọng mà còn có thể trở thành động lực để họ phát triển hơn. Thực tế, trong cuộc sống hiện đại, những lời khen dường như ngày càng trở nên hiếm hoi. Có bao nhiêu lần bạn nhận ra ai đó làm rất tốt nhưng lại ngại ngần hoặc quên dành cho họ một lời công nhận? Chẳng hạn, khi đồng nghiệp của bạn hoàn thành xuất sắc một nhiệm vụ, một câu nói đơn giản như "Tôi thật sự ngưỡng mộ cách bạn giải quyết vấn đề này" có thể giúp họ cảm thấy được khích lệ, từ đó tăng cường mối quan hệ giữa hai người. Câu chuyện còn được minh chứng qua các nhà lãnh đạo nổi tiếng trong lịch sử. Thời nhà Đường, vua Đường Thái Tông là người rất tinh tế trong việc khen ngợi các quan lại của mình. Khi một vị quan, Ngụy Trưng, trình bày một bản tấu khiến nhà vua thay đổi quyết định và giúp đất nước tránh được một cuộc chiến tốn kém, Đường Thái Tông không ngần ngại khen ngợi: "Ý kiến của Khanh như ngọn đèn sáng, soi rọi cho ta thấy điều đúng đắn." Chính nhờ lời khen này mà Ngụy Trưng càng tận tụy hơn với triều đình, trở thành một trong những vị quan nổi tiếng nhất lịch sử Trung Hoa. Vậy nên, hãy học cách nhìn nhận và trân trọng những điều nhỏ bé nhưng đáng quý ở người khác. Một câu nói như "Tôi thật sự ấn tượng với cách bạn giữ được bình tĩnh trong tình huống khó khăn", hay "Bạn làm điều này rất chu đáo và cẩn thận", không chỉ tạo niềm vui mà còn xây dựng một sợi dây liên kết mạnh mẽ hơn giữa bạn và người được khen. Từ hôm nay, đừng ngần ngại dành những lời khen chân thành cho gia đình, bạn bè, đồng nghiệp hoặc bất kỳ ai mà bạn cảm thấy xứng đáng. Vì chính những lời khen nhỏ nhặt nhưng chân thành ấy sẽ trở thành chiếc cầu nối đưa bạn đến gần hơn với trái tim của mọi người. 2. Tích cực lan tỏa những nụ cười. Nụ cười từ lâu đã được xem là một ngôn ngữ chung của nhân loại. Dù bạn là ai, ở đâu, hay nói ngôn ngữ nào, một nụ cười luôn có sức mạnh kết nối mọi người một cách diệu kỳ.
Nó không chỉ là biểu hiện của niềm vui, mà còn là phương thức giao tiếp không lời, mang đến cảm giác gần gũi và an lành cho những người xung quanh. Trong lịch sử, có một câu chuyện rất nổi tiếng về Lưu Bị, vị hoàng đế khai quốc của nhà Thục Hán thời Tam Quốc. Lưu Bị được biết đến không chỉ bởi tài lãnh đạo mà còn bởi sự nhân hậu và khả năng thu phục lòng người. Một trong những phẩm chất khiến Lưu Bị được yêu mến chính là nụ cười thường trực trên gương mặt, ngay cả khi đối mặt với khó khăn. Chuyện kể rằng, trong những năm tháng gian khó khi Lưu Bị còn xây dựng lực lượng, ông cùng Gia Cát Lượng thường xuyên phải đối diện với cảnh thiếu lương thực và quân lính nản chí. Một ngày nọ, khi binh sĩ trong doanh trại bắt đầu tỏ ra bất mãn, Lưu Bị không trách mắng mà tự mình đi thăm từng người, trên môi luôn giữ nụ cười ấm áp. Ông trò chuyện, lắng nghe và dùng lời nói nhẹ nhàng để động viên mọi người. Khi có một binh sĩ trẻ bất mãn và thẳng thắn hỏi: "Thưa chủ công, làm sao ngài có thể mỉm cười khi mọi thứ đang rối ren như thế này?" Lưu Bị đáp lại: "Nụ cười của ta không phải vì ta không lo lắng, mà vì ta tin rằng chỉ cần chúng ta đoàn kết, mọi khó khăn sẽ qua đi. Nếu ta không thể mang lại hy vọng cho các ngươi, vậy thì còn ai có thể làm điều đó?" Nhờ thái độ lạc quan và nụ cười truyền cảm hứng ấy, quân sĩ đã lấy lại tinh thần, tiếp tục sát cánh cùng Lưu Bị, cuối cùng giúp ông xây dựng nên nhà Thục Hán hùng mạnh. Câu chuyện của Lưu Bị dạy chúng ta rằng, một nụ cười không chỉ đơn giản là biểu hiện của cảm xúc, mà còn là nguồn năng lượng tích cực có thể lan tỏa và truyền cảm hứng cho những người xung quanh. Trong cuộc sống hiện đại, nụ cười vẫn giữ nguyên sức mạnh của nó. Chúng ta có thể nhìn thấy điều này ở những người giao tiếp thành công. Ví dụ, một nhân viên bán hàng với nụ cười chân thành dễ dàng chiếm được cảm tình của khách hàng hơn rất nhiều so với người chỉ giao tiếp bằng những lời nói khô khan. Hay trong gia đình, nụ cười của cha mẹ khi đón con cái đi học về mang đến cảm giác yêu thương và an ủi vô bờ. Không chỉ vậy, nụ cười còn có sức mạnh chữa lành. Hãy nghĩ đến những lúc bạn cảm thấy mệt mỏi hoặc áp lực, chỉ cần một nụ cười từ bạn bè hay đồng nghiệp cũng có thể giúp bạn cảm thấy nhẹ nhõm hơn biết bao. Khoa học cũng chứng minh rằng, khi bạn cười, cơ thể sẽ giải phóng các hormone tích cực như endorphin, giúp cải thiện tâm trạng và giảm căng thẳng. Một câu chuyện khác kể về bà Từ Hy Thái hậu thời nhà Thanh. Dù nổi tiếng là một người quyền lực và có phần nghiêm khắc, bà lại có thói quen cười hiền hòa khi gặp các cung nữ và quan lại nhỏ. Những người từng gặp bà đều kể rằng, nụ cười ấy không chỉ làm dịu đi sự uy nghiêm của bà mà còn khiến những người đối diện cảm thấy thoải mái và dễ dàng trò chuyện. Vậy làm sao để nụ cười của bạn trở thành chiếc chìa khóa mở cửa trái tim người khác? Hãy bắt đầu từ những điều giản dị nhất. Khi gặp một người quen trên đường, thay vì lướt qua, hãy mỉm cười chào họ. Khi làm việc nhóm, hãy nở nụ cười động viên khi thấy ai đó gặp khó khăn. Và quan trọng hơn cả, hãy mỉm cười với chính mình mỗi sáng, vì một ngày tràn ngập năng lượng luôn bắt đầu từ niềm vui trong tâm hồn bạn. Hãy nhớ rằng, một nụ cười chân thành luôn là món quà tuyệt vời nhất mà bạn có thể trao tặng. Đó là ngọn lửa nhỏ bé nhưng có thể thắp sáng cả một ngày của ai đó. Từ hôm nay, hãy tập lan tỏa nụ cười bởi nó không chỉ làm đẹp khuôn mặt bạn, mà còn làm đẹp cả thế giới quanh bạn. 3. Hạn chế để tâm những tiểu tiết, tư duy thoáng đạt hơn. Trong cuộc sống, ai cũng từng gặp phải những điều không như ý, một lời nói vô tình làm bạn tổn thương, một hành động thiếu tế nhị khiến bạn khó chịu, hay một lỗi nhỏ nhặt của người khác làm gián đoạn công việc. Thế nhưng, liệu có đáng để chúng ta mãi dằn vặt bản thân hay oán trách người khác vì những điều nhỏ nhặt đó? Đôi khi, học cách buông bỏ và tư duy thoáng đạt chính là chìa khóa để xây dựng mối quan hệ bền vững và một tâm hồn an yên. Câu chuyện về Tô Đông Pha, một nhà thơ nổi tiếng thời Bắc Tống, là minh chứng rõ ràng cho bài học này. Tô Đông Pha vốn là một người tài hoa nhưng cũng có tính cách khá nóng nảy, dễ để tâm đến những lỗi lầm nhỏ của người khác. Có một lần, ông đến viếng thăm một ngôi chùa và tranh luận với thiền sư Phật Ấn về những quan điểm trong đời sống. Trong cuộc trò chuyện, Tô Đông Pha vô tình nói một câu khiến Phật Ấn bật cười. Phật Ấn không hề phản bác mà chỉ nhẹ nhàng mỉm cười rồi rời đi. Tô Đông Pha, vốn là người nhạy bén, ngay lập tức nhận ra mình đã nói điều không đúng. Ông cảm thấy áy náy và đến xin lỗi. Thiền sư chỉ nói một câu: những gì qua rồi hãy để gió cuốn đi, đừng vì một lỗi nhỏ mà làm nặng lòng chính mình và người khác.
Câu nói ấy đã khiến Tô Đông Pha suy ngẫm. Từ đó, ông bắt đầu thay đổi cách nhìn nhận vấn đề, không còn để tâm quá nhiều đến những tiểu tiết vụn vặt, thay vào đó là nhìn vào bức tranh lớn của cuộc sống. Tư duy thoáng đạt không chỉ giúp con người giải tỏa căng thẳng mà còn tạo nên những mối quan hệ hài hòa. Trong cuộc sống hiện đại, có nhiều người thường bị cuốn vào những chi tiết nhỏ nhặt, chẳng hạn như bực tức vì một email thiếu phép lịch sự, buồn bã vì một lời bình luận không như ý trên mạng xã hội, hay tranh cãi chỉ vì những hiểu lầm vụn vặt. Những điều đó, nếu không được gạt sang một bên, sẽ chỉ khiến tâm trí ta thêm nặng nề. Một câu chuyện khác về vị tướng tài danh thời Tây Hán, Hàn Tín, cũng truyền tải bài học này. Khi còn trẻ, Hàn Tín từng bị một kẻ côn đồ thách thức giữa chợ. Người này chế nhạo Hàn Tín và thách ông luồn qua háng mình nếu không dám chiến đấu. Trước sự chứng kiến của đám đông, Hàn Tín không nổi giận mà cúi người luồn qua háng kẻ đó. Nhiều người chê bai ông là kẻ nhát gan, nhưng Hàn Tín chỉ mỉm cười và bỏ qua. Về sau, khi trở thành một vị tướng vĩ đại, Hàn Tín mới nói rằng nếu hôm đó ta nóng giận vì lời khiêu khích mà đánh trả, chưa chắc ta đã sống sót để hoàn thành sự nghiệp. Từ câu chuyện này, chúng ta nhận ra rằng đôi khi buông bỏ không phải là hèn nhát, mà là sự khôn ngoan để hướng tới những điều quan trọng hơn. Trong thực tế, mỗi chúng ta có thể áp dụng bài học này bằng cách thay đổi cách nhìn nhận các vấn đề. Khi đối mặt với một lời nói khó nghe, thay vì vội vàng phản ứng, hãy tự hỏi liệu điều này có đáng để làm mình bận tâm. Khi gặp một khó khăn nhỏ trong công việc, hãy nghĩ đến mục tiêu lớn hơn thay vì để những trở ngại nhỏ cản trở bạn. Tư duy thoáng đạt không chỉ giúp bạn thanh thản hơn mà còn làm cho các mối quan hệ trở nên dễ dàng hơn. Hãy thử nhìn vào những người bạn ngưỡng mộ, họ thường không để những điều vụn vặt làm phiền lòng mình. Thay vào đó, họ tập trung vào bức tranh lớn, những giá trị thực sự quan trọng trong cuộc sống. Từ hôm nay, hãy tập buông bỏ những điều nhỏ nhặt và sống với một tâm hồn rộng mở. Vì chỉ khi bạn học cách nhẹ nhàng với bản thân và người khác, cuộc sống mới trở nên thanh thản và ý nghĩa hơn. 4. Thấu hiểu cho người khác. Trong cuộc sống, ai cũng mang trong mình những câu chuyện và khó khăn riêng. Có người giấu nỗi buồn sau một nụ cười, có người gồng gánh áp lực mà không ai nhìn thấy. Thấu hiểu không phải là điều dễ dàng, nhưng nó là nền tảng để xây dựng sự gắn kết sâu sắc trong mối quan hệ giữa con người với nhau. Câu chuyện về Trương Lương, một mưu sĩ tài ba thời Hán cao tổ, là minh chứng rõ ràng cho bài học này. Trương Lương vốn xuất thân trong một gia đình danh giá, nhưng sau khi nhà Tần lật đổ nhà Hàn, ông trở thành người lưu lạc. Một ngày nọ, khi đang đi dạo bên sông Dịch, Trương Lương gặp một ông lão ăn mặc rách rưới. Ông lão đánh rơi một chiếc giày xuống sông, quay sang Trương Lương và nói: "Chàng trai, nhặt chiếc giày dưới sông lên cho ta." Dù hơi khó chịu vì thái độ của ông lão, Trương Lương vẫn nhẫn nhịn và làm theo. Sau khi nhận lại giày, ông lão lại yêu cầu Trương Lương cúi xuống xỏ giày giúp mình. Lần này, Trương Lương thật sự bối rối, nhưng vẫn lặng lẽ làm theo. Ông lão hài lòng, cười lớn và nói: "Chàng trai trẻ, ngươi là người có thể làm nên việc lớn vì ngươi biết nhẫn nại và thấu hiểu người khác. Hãy gặp lại ta ở đây vào sáng sớm ngày mai." Trương Lương tuân lời, liên tục đến đúng hẹn trong nhiều ngày, và cuối cùng nhận được một cuốn sách quý, cuốn Thái Công binh pháp, giúp ông trở thành một trong những mưu sĩ kiệt xuất nhất lịch sử Trung Hoa. Câu chuyện này dạy chúng ta rằng, sự thấu hiểu bắt nguồn từ việc chấp nhận và tôn trọng người khác, dù họ có thái độ hay hoàn cảnh như thế nào. Nếu Trương Lương không nhẫn nại và cố gắng đặt mình vào vị trí của ông lão để hiểu được ý đồ sâu xa, ông đã bỏ lỡ cơ hội lớn trong đời. Thấu hiểu còn là cách để hóa giải mâu thuẫn. Có một câu chuyện nổi tiếng khác về vua Lý Thái Tông của Đại Việt. Trong một lần sự kiện, vua nghe thấy hai người nông dân tranh cãi dữ dội về ranh giới đất đai. Thay vì vội vàng đưa ra phán quyết, vua đã hỏi họ về hoàn cảnh gia đình, lý do vì sao đất đai lại quan trọng đến thế. Qua những lời tâm sự của cả hai, vua nhận ra rằng họ không thật sự tranh chấp vì đất, mà vì nỗi lo mất đi kế sinh nhai cho gia đình mình. Hiểu được điều đó, vua đã chia đất công bằng, đồng thời cấp thêm lương thực để họ tạm thời ổn định cuộc sống. Nhờ vậy, mâu thuẫn không chỉ được giải quyết mà hai người nông dân còn cảm kích vua và hứa sống hòa thuận. Thấu hiểu không phải là một kỹ năng thiên bẩm, mà là điều cần được rèn luyện.
Hãy thử đặt mình vào vị trí của người khác và tự hỏi, nếu là họ, mình sẽ cảm thấy thế nào? Khi đồng nghiệp vô tình làm hỏng kế hoạch của bạn, thay vì trách móc, hãy thử tìm hiểu lý do đằng sau. Có thể họ đang phải đối mặt với áp lực cá nhân mà bạn không biết. Thấu hiểu cũng là cách chúng ta đối diện với những người có ý kiến trái ngược. Trong một cuộc thảo luận, nếu ai đó bất đồng với bạn, đừng vội phản ứng. Hãy lắng nghe thật kỹ, bởi đôi khi sự khác biệt chính là cơ hội để bạn mở rộng tầm nhìn và học hỏi thêm những điều mới mẻ. Một câu chuyện ngắn khác về thiền sư Hakuin ở Nhật Bản có thể khiến chúng ta suy ngẫm sâu sắc hơn. Hakuin bị một cô gái trong làng vu oan là cha đẻ của đứa con cô sinh ra. Trước lời buộc tội, thiền sư chỉ bình thản nói, vậy sao? Và nhận nuôi đứa bé mà không biện minh. Một năm sau, cô gái thú nhận rằng mình đã nói dối. Khi ấy, Hakuin cũng chỉ mỉm cười và trả đứa bé về cho mẹ nó. Thiền sư không phán xét, không nổi giận, mà chỉ dùng sự thấu hiểu và bình tĩnh để vượt qua mọi hiểu lầm. Chính thái độ ấy đã để lại bài học lớn về lòng bao dung và sự cảm thông. Trong cuộc sống, mỗi người đều có những góc khuất mà chúng ta không thể nhìn thấy. Thay vì phán xét, hãy chọn thấu hiểu. Thấu hiểu không chỉ giúp bạn hóa giải mâu thuẫn, mà còn xây dựng nên những mối quan hệ đầy ý nghĩa và bền vững. Hãy bắt đầu từ những điều nhỏ bé. Khi ai đó trễ hẹn, thay vì nổi giận, hãy nghĩ rằng họ có thể gặp phải sự cố nào đó. Khi ai đó cư xử chưa đúng, hãy thử lắng nghe lý do trước khi đưa ra lời trách móc. Bởi lẽ, mỗi hành động thấu hiểu của bạn không chỉ làm nhẹ lòng người khác, mà còn mang lại sự bình yên cho chính tâm hồn bạn. 5. Bao dung không phải là yếu đuối. Bao dung là một đức tính cao đẹp, nhưng đôi khi lại bị hiểu lầm là sự yếu đuối, nhu nhược. Thực tế, bao dung đòi hỏi một trái tim mạnh mẽ và một tâm hồn rộng lớn. Đó không chỉ là việc tha thứ cho lỗi lầm của người khác, mà còn là cách chúng ta học cách chấp nhận sự không hoàn hảo của chính mình và của cuộc sống. Câu chuyện về Hoàng đế Quang Trung Nguyễn Huệ, một vị anh hùng kiệt xuất của lịch sử Việt Nam, là minh chứng rõ ràng cho bài học này. Sau khi đánh bại quân Thanh trong trận Ngọc Hồi, Đống Đa, thay vì truy sát kẻ thù đến cùng, Hoàng đế Quang Trung đã chọn cách tha cho các tù binh, cấp lương thực và để họ trở về quê hương. Nhiều người trong triều đình khi đó tỏ ra bất bình, cho rằng đây là sự mềm yếu. Nhưng Quang Trung chỉ cười và nói, giết thêm một người chỉ tăng thù hận, tha cho một người có thể khiến cả đời họ cảm kích. Chúng ta không chỉ cần chiến thắng trên chiến trường, mà còn cần chiến thắng trong lòng người. Chính sự bao dung ấy đã giúp ông không chỉ được kính nể bởi quân dân trong nước mà còn khiến kẻ thù phải cảm phục. Đối với Quang Trung, bao dung không phải là sự nhượng bộ, mà là cách để xây dựng lòng tin và duy trì hòa bình. Bao dung còn được thể hiện trong những mối quan hệ đời thường. Có một câu chuyện cảm động về Gia Cát Lượng, nhà quân sự kiệt xuất thời Tam Quốc. Trong thời gian phục vụ nhà Thục, Gia Cát Lượng từng phải đối mặt với sự phản bội của Mã Tắc, người đã để mất Nhai Đình, một vị trí chiến lược quan trọng dẫn đến thất bại nặng nề của quân Thục. Theo luật quân đội, Mã Tắc đáng bị tử hình. Nhưng trước khi thực thi hình phạt, Gia Cát Lượng đã mời Mã Tắc đến để trò chuyện lần cuối. Trong cuộc gặp, Gia Cát Lượng không trách móc, mà nhẹ nhàng phân tích lỗi lầm của Mã Tắc và bày tỏ sự tiếc nuối khi mất đi một nhân tài. Dù không thể cứu mạng Mã Tắc để giữ kỷ luật quân đội, Gia Cát Lượng vẫn dùng thái độ bao dung để giúp Mã Tắc ra đi mà không oán hận. Sự bao dung ấy không chỉ thể hiện sự lớn lao trong nhân cách của Gia Cát Lượng, mà còn để lại một bài học về cách đối nhân xử thế, rằng đôi khi sự cứng rắn không phải là giải pháp duy nhất. Trong cuộc sống hàng ngày, chúng ta cũng thường phải đối mặt với những tình huống đòi hỏi lòng bao dung. Có thể là một đồng nghiệp làm hỏng kế hoạch, một người bạn vô tình nói lời không hay một thành viên trong gia đình mắc lỗi lầm. Những lúc đó, dễ nhất là trách móc hoặc giữ lòng hận thù. Nhưng khó nhất và cũng đáng quý nhất là học cách tha thứ. Bao dung không có nghĩa là phớt lờ mọi sai lầm. Đó là khi chúng ta nhìn thấy lỗi lầm của người khác, nhưng không để nó trở thành rào cản trong mối quan hệ. Đó là khi ta đủ mạnh mẽ để buông bỏ oán hận, đủ rộng lượng để trao cơ hội thứ hai. Hãy nhớ rằng, mỗi người đều có những phút giây yếu đuối hoặc lầm lỡ. Chính bạn cũng không tránh khỏi những sai sót trong đời. Vậy nên,
Hãy học cách bao dung để không chỉ giúp người khác mà còn giúp chính mình sống thanh thản hơn. Một câu chuyện ngắn thời nhà Minh sẽ làm sáng tỏ điều này. Có một vị quan tên là Lý Thuần Nhân, nổi tiếng với lòng bao dung. Một lần, ông phát hiện người hầu trong nhà lén lấy trộm tiền. Thay vì lập tức trừng phạt, Lý Thuần Nhân chỉ nhẹ nhàng nói: "Ta biết con đang gặp khó khăn, số tiền này con cứ cầm lấy để vượt qua lúc hoạn nạn. Nhưng hãy nhớ, đây là cơ hội để con sửa sai, chứ không phải để con tiếp tục làm điều không đúng." Người hầu ấy vô cùng xúc động và từ đó trở thành một người trung thành, tận tụy, mãi mãi biết ơn lòng bao dung của Lý Thuần Nhân. Bao dung không phải là sự yếu đuối, mà là sức mạnh để xoa dịu nỗi đau, hóa giải mâu thuẫn và xây dựng niềm tin. Đó là ngọn lửa nhỏ nhưng có thể sưởi ấm cả những trái tim giá lạnh. Từ hôm nay, hãy tập bao dung với những lỗi lầm xung quanh bạn. Vì khi bạn trao đi lòng bao dung, bạn không chỉ làm cho thế giới trở nên tốt đẹp hơn, mà còn giúp chính mình sống một cuộc đời đáng nhớ. Cuộc sống không chỉ là một hành trình để chúng ta đạt được thành công, mà còn là một bài học để trở thành người tốt đẹp hơn trong mắt mọi người. 5 cách đối nhân xử thế mà chúng ta vừa cùng nhau khám phá từ việc giữ chữ tín tư duy thoáng đạt, thấu hiểu đến bao dung đều là những bài học quý giá giúp bạn không chỉ được người khác yêu mến, mà còn có được sự an nhiên trong tâm hồn. Hãy nhớ rằng, đối nhân xử thế không phải là một kỹ năng nhất thời, mà là cả một nghệ thuật đòi hỏi sự kiên nhẫn và rèn luyện. Mỗi ngày trôi qua là một cơ hội để chúng ta học cách sống tốt hơn, để yêu thương và được yêu thương. Nếu bạn cảm thấy những bài học này có ý nghĩa, hãy dành một chút thời gian để bấm like cho video này. Đừng quên share để lan tỏa giá trị đến những người bạn yêu thương. Nếu bạn có câu chuyện hoặc bài học riêng về cách đối nhân xử thế, hãy để lại comment bên dưới để chúng ta cùng nhau học hỏi. Và đặc biệt, hãy đăng ký kênh Pháp Tuệ Nhân Sinh để không bỏ lỡ những video tiếp theo mang đến những bài học sâu sắc về cuộc sống. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi. Chúc các bạn luôn hạnh phúc và thành công trong việc xây dựng những mối quan hệ đẹp đẽ và ý nghĩa. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.